January to May trade deficit tops $3 billion. Prospects for the development of high-tech agriculture. Hello from Hanoi and welcome to this episode of Beesline brought to you by VTV International. You're with me, Ling Hương, and we'll start with several highlights in the economic scene for the past week. Latest figures from the General Department of Vietnam Customs show that the country's trade deficit increased in May and rose over the first 5 months compared to the same period last year. Vietnam posted a trade deficit of $1.24 billion in the month of May and a total trade deficit of $3.05 billion in the first 5 months. This was slightly more than the initial estimate of $3 billion. Credit growth of the whole banking system increased by 5% by the end of May, according to Deputy Governor of the State Bank of Vietnam, Nguyễn Thị Hồng. This was in marked contrast with the 1.5% growth achieved during the same period last year. The State Bank of Vietnam has continued to concentrate on handling bad debts, having a positive effect on credit growth and flow of capital into priority areas. Experts said that with the current pace of growth, the State Bank of Vietnam believes it should be able to achieve its goal of 13 to 15% credit growth for the whole year. Besides strong growth, capital being is directed towards production businesses, especially those prioritized by the government. Since June 15, the General Department of Vietnam Customs has been officially auditing the time taken to process and release cross-border goods. The audit will include examining customs paperwork, the time spent on the examination of goods, the time to complete tax submissions, and the time to complete administrative procedures at the customs areas. To measure the time for release of goods, the General Department of Customs is coordinating with 6 other ministries and relevant agencies. This is part of the government's efforts to slash red tape nationwide. Vietnam's Ministry of Culture, Sports and Tourism partnered with Vietnam's embassy in Japan to organize a workshop to promote Vietnam as a tourism destination in Japan on Monday. At the event, experts recommended that Vietnam should massively bolster the amount of promotional materials for Vietnam's tourism industry in Japanese. This would encourage tourists who often like to research their destinations before visiting. According to representatives from the Ministry of Culture, Sports and Tourism, Vietnam received 647,000 Japanese arrivals in 2014, an on-year increase of 7.3%. Japan ranked third in terms of international tourists. The U.S.-owned Chevron Corporation on Wednesday closed the sale of its stake in several upstream oil and gas assets in Vietnam to PetroVietnam. The stake sale concerns 2 production-sharing contracts and a pipeline project to supply natural gas to utilities in southern Vietnam. The move represents Chevron's exit from Vietnam's upstream oil and gas sector as the oil major trims its global portfolio. PetroVietnam's representative said that the group will resume work on the concerned blocks soon after the takeover. The goal is to speed up the exploration and construction of energy projects to produce for onshore consumption. The Nghi Sơn Economic Zone in Central Province of Thanh Hóa is expected to become a multi-sector industrial area with a focus on petrochemical refining and support industries in the near future. Prime Minister Nguyễn Tấn Dũng recently signed the agreement to amend the zone's operational regulations. The new area will concentrate on steel, host a shipyard, electricity generation, construction material production, consumer goods manufacturing, and agroforestry fishery processing. Nghi Sơn will be expanded to cover 106,000 hectares. Additional efforts will be made from now until 2025 to improve the industrial zone's business climate and attract more domestic and foreign investors. And those are the highlights from last week. Up next, we'll talk about high-tech agriculture in Vietnam in our crosstalk. Despite attracting about 70% of the labor force and contributing 20% for the country's GDP, the Vietnam agriculture sector still remains quite outdated
scattered in terms of development and small in production scale. The sector was also seen as posing high risk as it depends largely on nature and weather conditions. Therefore, applying high technology to agriculture production might pave the ways for a more developed sector. In this week's Crosstalk, we're heading down south to Ho Chi Minh City to talk to Từ Minh Thiện, Vice Director of the Management Board for Agriculture High-Tech Park in the city, to learn more about this promising sector. Minh Hằng interviews and reports. The Prime Minister approved the Master Plan for Agricultural Areas and Zones, applying high technologies towards 2020 with a vision to 2030 on May the 4th. The plan aims to contribute to promoting the development of agriculture towards modern, large-scale commodity production, productivity, quality, efficiency, and competitiveness as part of efforts to increase exports. Under the decision, 10 agricultural zones using high-tech applications under the master plan will be put into use. The planning research of agricultural zones using high-tech applications in Lào Cai, Phú Thọ, Sơn La, Hà Nội, Hải Phòng, Nam Định, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Ngãi, Đắk Nông, and Bà Rịa Vũng Tàu, as well as Tiền Giang and other provinces, will be carried out. Xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình này của VTV4. Thưa ông đánh giá như thế nào về thực trạng phát triển của nông nghiệp và công nghệ cao tại Việt Nam trong các năm trở lại đây? Nông nghiệp công nghệ cao của Việt Nam hiện nay được chính phủ quan tâm khá nhiều. Điều đó thể hiện rất rõ qua cái việc mà chính phủ vừa rồi có ra một quyết định để mở rộng thêm 9 khu nông nghiệp công nghệ cao. Và hiện nay là cái số mà cái khu nông nghiệp công nghệ cao và những cái trung tâm công nghệ sinh học trên cả nước nó hơn 17 nữa. Và đó là một trong những cái quyết sách đúng đắn của chính phủ. Tại vì vấn đề cái chính hiện nay của Việt Nam mình một trong những cái lợi thế mà các nước họ nhìn vào Việt Nam mình trong đó có nông nghiệp. Ngoài cái du lịch, ngoài cái năng lượng tái tạo thì còn nông nghiệp là một trong những cái gọi là cái lợi thế rất lớn của Việt Nam mình. Các nước họ nhìn vào Việt Nam không phải là một đất nước công nghiệp hoặc nước của IT hoặc nước của ngành công nghiệp phụ trợ, nhưng mà một trong những điểm nổi bật mình đó là nông nghiệp. Và cái việc mà đầu tư để đưa những ứng dụng về công nghệ cao trong nông nghiệp là điều rất quan trọng để làm sao cho cái năng suất của cái ngành nông nghiệp mình của sản phẩm nông nghiệp mình nó cao. Thứ hai, chất lượng đồng đều. Và thứ ba nữa, nó phải tham gia vào cái chuỗi cung ứng nông sản trên thế giới. Và theo tôi nghĩ là cái quyết sách mà để đầu tư phát triển những khu nông nghiệp công nghệ cao nó giống như là một cái vùng lõi, một cái cú hích. Tại vì cái diện tích ở những khu nông nghiệp công nghệ cao nó không phải quá lớn, nhưng nó là cái nơi để ứng dụng, khảo nghiệm và để xây dựng những mô hình để từ đó mình chuyển giao cho bên ngoài. Cái điều quan trọng nhất là thành lập được những cái vùng sản xuất nông nghiệp công nghệ cao. Thì chính việc thành lập những cái vùng như vậy nó mới tạo ra một sản lượng hàng hóa lớn. Và cái khu nông nghiệp công nghệ cao nó là góp phần để làm sao cho cái quá trình nó nhanh hơn và nó thành công và nó đi đúng hướng hơn. Vậy theo ông thì hiện tại lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao tại Việt Nam đang gặp phải những khó khăn và thách thức gì? Cái thách thức đầu tiên đó là cái khả năng cạnh tranh của cái nông sản của Việt Nam ở trên thị trường thế giới và cả thị trường trong nước. Cái điều thứ hai nữa, cái thách thức thứ hai nữa là cái vấn đề làm sao cái nông nghiệp của Việt Nam nó phải tham gia vào trong cái chuỗi cung ứng toàn cầu. Và để tham gia được chuỗi cung ứng toàn cầu thì chúng ta phải có một số cái chuỗi cung ứng nông sản chúng ta đủ điều kiện để chúng ta có thể đáp ứng được cái yêu cầu của cái chuẩn mực của thế giới. Và trong đó thí dụ như là những cái đòi hỏi về mặt tiêu chuẩn chất lượng, về đòi hỏi về mặt truy xuất nguồn gốc và đòi hỏi về cái khả năng vận chuyển logistics, cả vấn đề về giá cả. Còn cái vấn đề mà thách thức thứ ba đó là cái khả năng quản lý của chúng ta. Và hơn nữa, cái thách thức thứ ba nó liên quan đến cái năng lực quản lý và dự báo của chúng ta nữa. Tại vì nếu chúng ta có những dự báo tốt á, thì cái vấn đề chúng ta sẽ cân đối được cái cung cầu. Tại vì thông thường tất cả những cái vấn đề liên quan đến cái khó khăn chúng ta trong thời gian vừa qua là thí dụ được mùa mất giá rồi là được giá thì là mất mùa chẳng hạn, thì những cái vấn đề nó liên quan đến chỗ cái vấn đề anh dự báo được cái cung cầu ở trên thế giới hay không. Và muốn dự báo được như vậy thì ít nhất ở trong nước chúng ta phải phát triển cả ba thị trường giao ngay, thị trường B2B và thị trường future, tức là thị trường tương lai. Khi phát triển được ba thị trường đó, chúng ta mới xác định cái tổng cầu của chúng ta. Từ đó chúng ta mới quy định được cái tổng cung như thế nào cho nó phù hợp. Và cái tổng cung đó nó sẽ góp phần cho chúng ta giữ được cái giá. Tại vì khi đó chúng ta
sử dụng cái quy luật cung cầu. Chúng ta đang là cái nền nông nghiệp sản xuất nhỏ lẻ thì chúng ta đang phải gặp những khó khăn rất nhiều về nguồn vốn. Đấy, tại vì nếu mà ứng dụng cái công nghệ cao hoặc là ứng dụng một cái hiện đại hóa hoặc không một cái gọi là cơ khí hóa thì nó đòi hỏi anh phải đầu tư vốn. Ngoài ra nó còn nhiều cái lắm, liên quan vấn đề tiếp cận đất đai, liên quan vấn đề về vấn đề về cái việc mà gọi là cái khả năng mà để chúng ta hấp thụ được những chính sách chúng ta. Cái chính sách trong nông nghiệp chúng ta hiện nay nhiều chứ không ít, và chính sách đó rất là tốt xét về mặt bản chất và về mặt phương pháp luật, nhưng khi triển khai vào thực tế bao giờ nó có một khoảng cách và cái độ trễ nó lớn quá, cái độ trễ chính sách rất lớn và cái khoảng cách giữa cái thực thi và cái mặt văn bản nó còn xa. Xin ông hãy chia sẻ đôi chút về những phân khúc thuộc ở nông nghiệp công nghệ cao đã phát triển tốt tại Việt Nam và những phân khúc nào thì chưa được phát triển tốt. Trên cái bình diện chung của cả nước thì những cái sản phẩm chính chúng ta đang có lợi thế. Thí dụ như hiện nay chúng ta đang là một trong những quốc gia mà xuất khẩu rất mạnh về một số nông sản, về gạo, về điều, về tiêu, về cao su, có rất nhiều cái sản phẩm mà chúng ta nổi tiếng, hoặc là thủy hải sản chúng ta nổi tiếng nhiều lắm, hoặc là sản phẩm về gỗ chế biến. Tôi nhớ không lầm mà đã hơn 8 cái sản phẩm mà đã nằm trong câu lạc bộ 1 tỷ đô trong cái lĩnh vực nông nghiệp. Và cái thế mạnh chúng ta nữa, còn một cái nữa mà chúng ta vẫn chưa khai thác hết, đó là cái ngành chế biến thực phẩm. Tại sao Thái Lan họ có thể biến thành một cái, có thể họ gọi là cái nhà bếp thế giới, nhưng Việt Nam chúng ta đối với là cái sản phẩm rất là đa dạng về cả 3 miền với 3 cái khí hậu khác nhau, và cái sản phẩm nó có thể sản xuất được quanh năm, cung ứng được quanh năm. Nhưng mà cái sản phẩm chúng ta hiện nay nó đang đa dạng hóa về chủng loại, nhưng nó chưa tạo thành một cái sự đồng đều về thương phẩm. Chính vì vậy khi cần có những cái sản phẩm đồng đều, có đủ số lượng đủ lớn để cung cấp trong thị trường thì thông thường chúng ta bị thiếu hụt. At the Center for Business Incubation of Agricultural High Technology, a part of Ho Chi Minh City's Agricultural High-Tech Park, a number of forms of support in terms of advanced technology are offered here. One of them is to encourage cultivation in these net houses. Besides having an area to farm in, enterprises receive help regarding choosing crops, farming techniques, and marketing. The technology applied here is modern and dynamic for specific crop cultivation. Cái giải pháp công nghệ cao thực chất đó là về có một số điểm như sau. Thứ nhất đó là về cái công nghệ tưới. Mình sử dụng hoàn toàn công nghệ tưới nhỏ giọt, áp dụng theo cái mô hình của Israel, đó là giảm tiết kiệm được cái nguồn nước tưới. Cái thứ hai nữa là mình sử dụng ở đây là canh tác ở đây là không sử dụng đất, cho nên là hạn chế được nhiễm một số cái loại vi khuẩn mà ảnh hưởng đến sức khỏe của người. Cái thứ ba nữa mình trồng trong cái nhà màng nên có thể là mình trồng quanh năm, không phụ thuộc vào điều kiện thời tiết, cho nên là tăng được là cái hiệu quả kinh tế trên một đơn vị diện tích. High-tech agriculture also means being able to research, test, and provide good crops, which can yield sustainable output. This lab is well equipped, from sterile room to precision machinery, for researching and creating high-quality crops. Then, a new type of crop is transplanted to a clean environment in a glass bottle and stored at the microorganism manipulation room. Hiện nay là những cái mảng về cái nuôi cấy mô tế bào thực vật cũng như là cái công nghệ sinh học về công nghệ vi sinh thì chúng tôi đã có phát triển được một số cái công nghệ nền để cho hỗ trợ cho các doanh nghiệp sản xuất. Thì chúng tôi hiện nay đã có một vài cái doanh nghiệp rất là thành công trong lĩnh vực nhân và tạo giống nuôi cấy mô tế bào thực vật, và có một số hai cái doanh nghiệp đã ứng dụng cái công nghệ sinh học vi sinh để mà tạo ra những cái sản phẩm có giá trị rất là cao cho để phát triển cái ngành nông nghiệp công nghệ cao. From net houses to special research labs, these are the necessary facilities to prepare an enterprise in high-tech agriculture aiming for sustainable output and quality and also clean and safe products. Gần đây thì nhiều các cái công ty lớn, tập đoàn lớn như của Hoàng Anh Gia Lai, Vingroup cũng đã chuyển sang đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao. Vậy thì điều này nói là lên gì về tiềm năng phát triển của nông nghiệp nói chung cũng như là nông nghiệp công nghệ cao nói riêng?
Thì cái việc mà đầu tư của những cái tập đoàn, những cái doanh nghiệp lớn trong lĩnh vực nông nghiệp, thì tôi sẽ nói nó không phải chỉ tập đoàn lớn trong nông nghiệp đâu, ngay cả một số cái doanh nghiệp vừa và nhỏ và một số người tư nhân họ cũng đang chuyển sang cái lĩnh vực nông nghiệp. Đó là một tín hiệu rất tốt cho lĩnh vực nông nghiệp, tại vì cái đó là cái dư địa của ngành nông nghiệp mình còn lớn. Và thứ hai nữa là thực sự nó giúp được cho người nông dân của chúng ta, và nó giúp được cho ngành nông nghiệp ta bắt kịp nông nghiệp thế giới. Tại vì thông thường những tập đoàn lớn như vậy họ đầu tư nông nghiệp, họ đầu tư rất bài bản, họ đầu tư bài bản, đồng bộ và chú trọng, quan trọng nhất là cái hiệu quả. Do đó nên họ đầu tư như vậy thì họ đưa được những công nghệ tốt, và từ công nghệ như vậy là nó tạo ra một cái sản lượng và cái chất lượng nó tốt hơn. Và cái vấn đề chính là cái lan tỏa công nghệ của họ đối với lại người nông dân, và họ luôn luôn phải cần có một nguyên cái mạng lưới để cung cấp cho họ, chứ bản thân họ có thể nhiều khi họ cung cấp vẫn không đủ, hoặc là có thể họ đầu tư như vậy nó không hiệu quả bằng họ liên kết với nhiều cái người nông dân hoặc là những hợp tác xã hoặc là những công ty lớn hơn, mà họ có diện tích đất đủ lớn để làm chuyện đó, để họ kiểm soát được cái chất lượng sản phẩm, họ kiểm soát được cái nguồn gốc của sản phẩm, họ truy xuất được nguồn gốc sản phẩm, và từ đó thì cái giá trị sản phẩm của họ sẽ tăng rất nhiều so với những cái sản phẩm thông thường. Hiện nay là các cái tập đoàn và những cái doanh nghiệp lớn họ đang đầu tư nông nghiệp, họ sẽ tạo ra một sự lan tỏa, và cái đó là một trong những cái chúng ta nên khuyến khích. Vâng, đó là những đầu tư của các doanh nghiệp trong nước. Vậy thì còn đầu tư của các doanh nghiệp nước ngoài vào lĩnh vực này thì như thế nào? Hiện nay thật sự cái tỷ trọng đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực nông nghiệp của Việt Nam vẫn chưa cao. Nhưng trong cái thời gian tới tôi nghĩ là nó sẽ tăng lên. Nó tăng lên vì hai lý do. Cái lý do thứ nhất là chúng ta đã gia nhập vào một số cái gọi là cái khu vực mậu dịch tự do FTA. Thì trong đó thì dụ chúng ta gia nhập vào TPP thì 12 quốc gia thì Việt Nam đã có lợi thế nhiều nhất về cái mảng nông nghiệp. Và chúng ta đã biết là trong tất cả cuộc đàm phán song phương và đa phương, nhất là đàm phán song phương, cái lĩnh vực nông nghiệp là lĩnh vực nhạy cảm nhất. Và tôi nghĩ đối với lại cái sự phát triển của những hiệp định song phương trên thế giới thì cái cơ hội cho nông nghiệp Việt Nam phát triển rất nhiều. Bởi vì vậy nó có khả năng thu hút được cái đầu tư các nước vào đây trong lĩnh vực nông nghiệp. Tôi nói thí dụ như là Nhật Bản, thí dụ như Hàn Quốc, thí dụ như Hà Lan, thí dụ như Israel, họ sẽ đầu tư vào trong lĩnh vực nông nghiệp để từ đó họ có cái xuất xứ nguồn gốc từ Việt Nam nằm trong một cái ưu đãi của khu vực mậu tự do đó để họ xuất đi các nước, hoặc là giả sử như đó sẽ là một cái nơi để bảo đảm an ninh lương thực cho họ. Trong năm nay thì cộng đồng kinh tế ASEAN sẽ được thành lập, cùng với đó thì chúng ta đang đàm phán và ký kết nhiều hiệp định thương mại tự do. Vậy thì điều này có ý nghĩa như thế nào đối với sự phát triển của lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao trong thời gian tới? Thật sự cái này là một vấn đề rất là tốt đối với Việt Nam chúng ta. Tại vì khi các nước họ nhìn thấy được cái lợi thế như vậy thì họ sẽ vào đây để họ đầu tư, hoặc là hợp tác, hoặc là tìm cơ hội ở đây, thì cái dòng vốn từ các nước nó sẽ đổ vào đây. Vấn đề ít hay nhiều là do khả năng hấp thụ vốn chúng ta và do chính sách chúng ta. Cái thứ hai nữa là nó liên quan đến công nghệ nữa. Tại vì khi các nước họ đưa vào đây thì chắc chắn là trong cái sản xuất nông nghiệp thì cái việc mà giảm bớt cái lệ thuộc vào thiên nhiên là vấn đề quan trọng lắm. Chính vì vậy nó được ứng dụng công nghệ cao, hay chúng ta gọi là nông nghiệp chính xác, nó vào trong cái lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, nó sẽ tạo hiệu quả cao hơn. Và cái việc đưa công nghệ vào đây nó sẽ giúp cho cái người nông dân chúng ta cũng như những doanh nghiệp chúng ta dễ dàng tiếp cận với những công nghệ mới, có hiệu quả cao hơn. Cái công nghệ này tôi nghĩ nó không phải chỉ trong cái sản xuất đâu, mà cả trong quản lý luôn, và trong cả cái kinh doanh. Còn ngoài thứ ba nữa, vấn đề nguồn lực như con người. Tại vì khi vào đây thì chắc chắn phải có vấn đề liên quan đến đào tạo, tập huấn luyện, để cái người nông dân chúng ta nó sẽ có những kỹ năng tốt hơn, hoặc là cái người gọi là người công nhân trong nông nghiệp. Rồi những công nhân trong nông nghiệp thì họ sẽ có những kỹ năng, họ sử dụng được công nghệ, máy móc, thiết bị, và họ hiểu được cách vận hành, cũng như là những doanh nghiệp chúng ta sẽ quen dần với những cái thông lệ quốc tế trong cái kinh doanh thương mại và sản xuất, và chúng ta sẽ dần cái vấn đề, cái khoảng cách giữa cái nông nghiệp chúng ta đối với nông nghiệp của các nước nó sẽ gần lại hơn, và cái việc tiệm cận như vậy nó rất thuận lợi cho cái việc đưa cái sản phẩm nông nghiệp chúng ta đưa ra thế giới. Xin ông hãy chia sẻ đôi chút về những hỗ trợ của khu nông nghiệp công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh đối với những doanh nghiệp trong lĩnh vực này. Thật sự là thành phố Hồ Chí Minh đã có những cái bước đi từ những cái năm 2000. Thì vậy nên cái việc năm 2004 đã thành lập cái khu nông nghiệp công nghệ cao, và thứ hai nữa thành lập cái trung tâm công nghệ sinh học.
Trong khi thành phố Hồ Chí Minh là cái thành phố về công nghiệp dịch vụ, nhưng mà lại thành lập cái khu nông nghiệp nghệ cao và thành lập cái trung tâm công nghệ sinh học, mà trong đó ứng dụng chủ yếu nó là trong nông nghiệp. Và tôi nghĩ đó là những cái tầm nhìn rất đúng đắn. Và cái khu nông nghiệp nghệ cao á, thì cái chức năng nó không phải chỉ là vấn đề anh chỉ nghiên cứu không. Chúng tôi thật sự là đây là đơn vị nghiên cứu ứng dụng chứ không phải nghiên cứu cơ bản, và đưa ra những mô hình khảo nghiệm, thử nghiệm và đưa những cái sản phẩm, những cái giống dịch vụ phù hợp, sau đó chúng tôi chuyển giao bên ngoài. Ngoài cái việc mà chuyển giao công nghệ do cái trung tâm nghiên cứu phát triển họ làm, thì họ chuyển giao cả về cái phương thức canh tác, cái giống và những cái dịch vụ. Thì còn có cái trung tâm ươm tạo doanh nghiệp công nghệ cao, là cái nơi để ươm tạo doanh nghiệp, ươm tạo công nghệ. Nó hỗ trợ để thành lập một cái đội ngũ công nghệ, và nó đưa chuyển giao, nó huấn luyện đào tạo cho những cái người nông dân, cho những cái doanh nghiệp muốn làm ở trong lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao. Đấy, và cái thứ ba nữa là có cái trung tâm dạy nghề. Cái trung tâm dạy nghề nó sẽ giúp tạo cái nguồn nhân lực, và chúng ta biết cái nguồn nhân lực quan trọng lắm. Muốn phát triển cái gì thì cái nguồn nhân lực nó phải đi trước. Tại vì chỉ có những con người hiểu được cái công nghệ, những người nắm được công nghệ, và những con người họ có tâm huyết với công nghệ nó, thì mới có thể vực dậy cái ngành đó. Thì chính việc phát triển này nó nhằm cho chúng ta thấy rõ mục đích của khu nông nghiệp nghệ cao. Ms. Mộng Ngoc's Viet Mushroom is one of the 3 enterprises that have thrived via Ho Chi Minh City's Agricultural High-Tech Park Business Incubation Program. Her model of applying technology solutions to the mushroom production has been quite successful. Now she is able to provide the market with various types of mushroom and growing kits for individual farmers. Trung tâm ươm tạo thì người ta giúp đỡ rất là nhiều về cái công nghệ mà làm giống, giữ giống, và cái mình lai tạo giống, đưa cái giống nó thương mại ra thị trường. Cái thứ hai nữa là về cái kỹ thuật trồng. Cái thứ ba nữa là bên khu nông nghiệp công nghệ cao người ta hỗ trợ trang thiết bị máy móc cho cái ngành nấm. Rồi cái tiếp nữa là khu nông nghiệp công nghệ cao người ta hỗ trợ cho mình cái đầu ra, bà con nông dân hoặc là doanh nghiệp mà khi làm thị trường rất khó. Besides the Business Incubation Center, the city's Agricultural High-Tech Park promotes research and development. High-tech experts training and infrastructure building are also available, providing a complete support package from A to Z for businesses. Thông thường khi các doanh nghiệp mà mới thành lập thì cái tỷ lệ mà thất bại rất lớn, chiếm khoảng 50-60%. Tuy nhiên khi tham gia vào chương trình ươm tạo tại trung tâm trong lĩnh vực nông nghiệp thì cái tỷ lệ rủi ro chiếm tỷ lệ rất là thấp. In the coming time, the Business Incubation Center will focus more on raising capital for startup agriculture businesses and diversifying investors as well as distribution markets. Khu nông nghiệp công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh thì đã hỗ trợ các doanh nghiệp trong quá trình thương mại hóa các sản phẩm ra thị trường như thế nào ạ? Ví dụ hiện nay là ở khu công nghệ cao đã có được 2 cái tiến bộ kỹ thuật và liên quan đến lan và rau quả trồng trong nhà màng. Thì những cái tiến bộ đó sau đó sẽ chuyển ra cho bên ngoài. Thì người bên ngoài sản xuất như tôi nói vừa nãy, cái vấn đề chính trong cái khu nông nghiệp cao họ chỉ làm giống như cái lõi. Cái điều quan trọng nhất là họ tạo cú hích để thành lập nguyên một vùng sản xuất nông nghiệp cao. Thì rồi cái việc chuyển giao cho bên ngoài những cái liên quan đến cái mô hình, phương thức canh tác, một số giống. Và chúng ta nhìn lại khu nông nghiệp cao thì không chỉ đánh giá các ban quản lý khu nông nghiệp cao, mà chúng ta phải nhìn nhận toàn bộ những cái doanh nghiệp nhà đầu tư và những doanh nghiệp ươm tạo trong đó, họ cũng là những thực thể gắn liền với khu nông nghiệp cao. Thì cái tác động họ nay rất mạnh. Còn thí dụ như nay ở trong khu nông nghiệp cao có những cái doanh nghiệp như là cái công ty nhiệt đới chuyên về làm giống rau, rồi công ty Chánh Phong cũng chuyên về giống rau quả, rồi cái doanh nghiệp mà Woodlife là cái doanh nghiệp mà công ty của sống tốt lành, đó là họ làm cái xử lý sau thu hoạch để xuất khẩu vào thị trường của Hàn Quốc và Nhật Bản, hoặc là cái công ty nấm Trang Sinh đấy, họ sản xuất loại nấm và chế biến những sản phẩm loại nấm. Và những loại nấm của họ thì giống nấm và meo nấm phôi họ đưa ra ngoài cho người dân sản xuất, sau họ thu mua trở lại, họ chế biến và họ tiêu thụ đi. Thì chính cái việc mà chuyển giao bên ngoài
và tạo được cái vùng nguyên liệu bên ngoài để cung ứng ngược trở lại. Đó là một trong vấn đề rất quan trọng, và chúng ta tiếp cận theo cái chuỗi cung ứng. Việc tiếp cận theo chuỗi cung ứng nó giúp cho chúng ta có thể có một cách nhìn toàn diện, nó khoa học và nó hiệu quả hơn đối với lại cái nông sản của chúng ta trong cái việc mà đưa nông sản chúng ta ra nước ngoài. Trong thời gian tới thì cần có những chính sách như thế nào để hỗ trợ hơn nữa sự phát triển của lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao và đóng góp thêm cho kinh tế của thành phố cũng như là cả nước? Nếu mà chúng ta nhìn với góc độ của Việt Nam thì chúng ta thấy hiện nay cái vấn đề chính là cái việc phát triển những khu nông nghiệp công nghệ cao sau này thì hiện nay đang còn những khó khăn về mặt vốn đầu tư. Thì tôi nghĩ cái vốn đầu tư này nếu mà chúng ta có những giải pháp phù hợp, có thể làm BT, BOT hoặc là chúng ta có thể làm PPP, thì chúng ta có thể sẽ tận dụng rất nhiều nguồn lực của xã hội để chúng ta có thể đầu tư trong cái lĩnh vực nông nghiệp, mà không nhất thiết phải là nguồn vốn nhà nước bỏ ra. Nếu chúng ta có những cái giải pháp phù hợp liên quan đến vấn đề đất đai, liên quan đến về cái sở hữu, liên quan đến vấn đề mà cái hiệu quả, cái sự phân chia, cái tỷ lệ, thì tôi nghĩ cái đó sẽ là một trong những cái để thu hút được cái nguồn vốn đầu tư cả trong lẫn ngoài nước. Liên quan đến những chính sách mà chúng ta đang cần về đào tạo nguồn nhân lực. Cái nhân lực mà làm trong khu nông nghiệp cao thì chúng ta nó chưa có tạo sự khác biệt nhiều lắm so với là những ngành thông thường khác. Trong khi trong đây thì cái điều kiện nó sẽ cực khổ hơn. Cái vấn đề khó khăn nữa là cái vấn đề cái thông tin và cái tiếp cận cái công nghệ. Tại công nghệ hiện nay rất là nhiều, nhưng những thông tin để có thể tư vấn và lựa chọn công nghệ phù hợp chúng ta, và cái điều quan trọng nhất là chọn những cái sản phẩm chủ lực và những sản phẩm có lợi thế của Việt Nam trong cái việc mà chúng ta đầu tư một cách đồng bộ và chúng ta đầu tư một cách khoa học cũng như có hiệu quả vào trong cái sản phẩm đó theo cái cách nhìn của chuỗi cung ứng, để chúng ta có những sản phẩm mà tham gia vào trong cái thị trường thế giới. Thì tôi nghĩ nếu mà làm như vậy thì những cái chính sách liên quan đến cái vấn đề về con người nha, về lương hướng, về thu nhập, những chính sách liên quan đến cái vấn đề về vốn liếng để mà hỗ trợ cho những khu nông nghiệp cao thông qua cái việc chúng ta tạo cơ chế. Chứ tôi nói với nhà nước đừng nên bao cấp mấy chuyện này, mà hãy nên tạo cơ chế để cho huy động được nguồn lực xã hội vào đây, thì tôi nghĩ nó sẽ có một cú hích rất tốt cho cái nông nghiệp Việt Nam chúng ta, và nó sẽ tạo cho những người nông dân họ hưởng thụ được những chính sách và những cái kết quả từ những cái nỗ lực của chính phủ đối với lại nông nghiệp Việt Nam. Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình này của chúng tôi. Besides the application of high technology to the production process, the development of agriculture sector depends significantly on the changes in the mindset of the farmers and people involved in the agricultural production field. We hope that our crosstalk with Mr. Từ Minh Thiện, Vice Director of the Management Board of Agricultural High-Tech Park in Ho Chi Minh City, has given you some insights into the picture of high-tech agriculture here in the country. Thank you very much for staying with us. For more of our videos, do log on to vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. Goodbye and see you next time.